Á. Tiểu Chu tiên sinh, cậu mau đi xem cường binh đi. Nó điên rồi. Tôi vừa vào phòng nhìn một cái thì thấy thằng tóc vàng như một con chuột cống ngồi xổm trong góc tường, có đầu rụt cổ kêu chít chít. Mấy người dân làng đến giúp đều bị nó cào rách tay rách mặt, đầy vết thương. Cẩn thận, Tiểu Chu tiên sinh cẩn thận đấy. Nó hung dữ lắm, cắn người ác lắm. Không sao, nó không cắn được tôi đâu. Chỉ là tà khí tăng nặng không bài trừ ra được, làm mờ mắt, ảnh hưởng đến thần trí. Vấn đề không lớn lắm. Trong lúc nói chuyện, tôi đã đi đến trước mặt tóc vàng. Mắt tóc vàng hiện lên tia đỏ hung quang, vẻ mặt dữ tợn nhảy dựng lên, há miệng định cắn tôi. Tôi giơ tay phải ấn lên đỉnh đầu nó, ấn nó trở lại mặt đất. Tóc vàng ngoan ngoãn ngồi xổm ở đó, một chút cũng không dám cử động. Mấy người dân làng đều phát ra tiếng hít hà kinh ngạc. Giúp tôi bưng một bát nước muối lại đây, chỉ cần nếm gia vị mặn là được. Bang Mọc Cầm vội vàng xoay người chạy vào bếp, bưng một bát nước muối nhạt ra đưa cho tôi. Tôi giơ tay phải lên, ngón trỏ và ngón giữa khẽ nhúng vào trong bát. Tóc vàng mất đi sự kìm hãm liền muốn nhảy lên. Tôi kịp thời quay đầu, búng nhanh 2 cái. Búng nước muối dính trên đầu ngón tay và mắt nó. Tóc vàng ngửa đầu ngã xuống đất, hổn hển thở dốc. Đôi mắt đã trở lại màu sắc bình thường, cũng không còn kêu chít chít nữa. Được rồi, hừ, thật là thần kỳ. Được rồi, khiêng lên giường đi. Tôi ra hiệu một tiếng. Mấy người dân làng vội vàng tiến lên, cẩn thận khiêng tóc vàng lên giường. Một lát sau, Đào đại niên xách thuốc đã bốc xong trở về. Tiểu Chu tiên sinh, có người phụ nữ ôm đứa bé đang ở cửa nhà cậu, chắc là đến khám bệnh nhỉ? Ồ, tôi nghe qua là biết Phùng Quyên đã đến rồi, liền xoay người đi ra ngoài. Bang Mọc Cầm vội gọi tôi lại. Tiểu Chu tiên sinh, khi nào cậu mới hồi phục hoàn toàn vậy? Tôi chẳng tìm ai khác, chỉ trông cậy vào cậu thôi. Chắc phải 10 ngày nữa. Còn phải 10 ngày nữa sao? Vậy ngộ nhỡ giữa chừng mà cường binh phát bệnh lại thì phải làm sao? Chỉ cần đừng để nó nhìn thấy chuột nữa thì sẽ không phát bệnh. Cậu nghĩ giúp tôi một chiêu đi. Lũ chuột này cứ chạy tới chạy lui, tôi cũng chẳng thể thức trắng đêm mà canh chừng cho nó mãi được. Cạo sạch cái đầu tóc vàng của nó đi, sau đó sang phòng tôi lấy một thứ, đảm bảo bình an trong 10 ngày chắc không có vấn đề gì. Ôi, tôi đi cạo ngay đây. Bang Mọc Cầm vừa nói vừa lấy ra một gói giấy, nhét cứng vào tay tôi. Tiểu Chu tiên sinh, cậu đừng chê ít, cứ cầm lấy trước đi, chờ sau này cường binh khỏi hẳn, tôi nhất định sẽ hiếu kính thêm. Tôi khẽ bóp, là 5.000 tệ. Đây chắc là số tiền vốn chuẩn bị cho Tiểu Đinh tiên sinh. Quả nhiên muốn kiếm được nhiều thì vẫn phải dựa vào danh tiếng. Sau khi trở về nhà mình, người đang đứng ở cửa của Nhiên là Phùng Quyên. Bên cạnh còn đỗ một chiếc xe. Trên ghế lái có một người đàn ông tầm 40 tuổi đang ngồi. Hắn nhìn Phùng Quyên chăm chú qua cửa kính xe, trong ánh mắt đầy dẫy sự tham lam. Sao không ở trên xe mà đợi? Em vừa xuống xe gõ cửa, đúng lúc có một cụ ông đi ngang qua, bảo với em là anh đang ở sân đối diện. Em nghĩ lên xuống xe phiền phức quá nên không lên nữa. Chiếc xe này không phải của nhà cô ấy, cũng không phải cô ấy mượn, nếu không sẽ không nói mấy lời như lên xuống xe phiền phức. Thế nên là người đàn ông lái xe kia chủ động đưa cô ấy đến. Tôi bắt mạch theo lệ thường, lại nắn thốn xích, xem lòng bàn tay kẽ răng, mạch đầu ngón tay không đập, không phải va chạm tử thi, lòng bàn tay không thấy sắc xanh đen, không phải âm hồn quấy phá, phần trên mắt không có tơ đỏ, không phải phong thủy nhà ở có khiếm khuyết, trẻ con quấy khóc ban đêm nếu không phải thiếu chăm sóc hay suy dinh dưỡng, thì đại khái là do mấy vấn đề nêu trên. Nhìn từ trạng thái của đứa bé, phu nhân khí huyết sung mãn không nói, lại còn được nâng niu hết mực, nhất định cũng được người nhà nâng niu như bảo bối. Vấn đề không nằm ở đứa trẻ. Tôi quan sát kỹ xung quanh tai, mũi, miệng của Phùng Quyên, lại xem lòng bàn tay và ngón tay một lượt. Trong lòng đại khái đã hiểu rõ, có mang theo hành lý rồi nhỉ? Tối nay ở lại đây quan sát một chút. Phòng bên cạnh là phòng khách, đồ đạc đầy đủ. Buổi tối có gì không ổn cứ gọi tôi bất cứ lúc nào. Phùng Quyên lập tức đồng ý, ôm đứa bé theo tôi đi đến phòng khách. Gã đàn ông kia cũng hớt hơ hớt hải bám theo sau Phùng Quyên. Lão Cao, anh về trước đi, chị dâu ở nhà sắp đợi đến sốt ruột rồi đấy. Cảm ơn anh đã đưa mẹ con em đi chuyến này. Anh với anh Ngụy quan hệ thế nào mà cần gì nói lời cảm ơn. Để anh bảo với chị dâu một tiếng, tối nay ở lại đây bầu bạn với em một đêm. Em một mình đưa Tiểu Anh Đào đi thế này, nếu có việc gì anh còn giúp đỡ được chút đỉnh. Không cần đâu lão Cao, một mình em lo được mà. Anh về đi, hơn nữa trong phòng này cũng chẳng có giường dư. Anh ở đâu chứ? Hi hi, đứa bé là quan trọng nhất. Anh ở trên ghế tạm bợ một đêm là được, có việc gì là giúp được ngay. Hắn vừa nói vừa lấy từ trong bao da điện thoại treo bên thắt lưng ra, lấy ra một cái điện thoại Nokia nhỏ nhắn. Hắn hua hua như để khoe khoang rồi bắt đầu bấm phím. Anh gì ơi, anh không được ở trong căn phòng này. Tôi để chị Phùng đưa con ở lại đây tối nay, chỉ là để quan sát nguyên nhân căn bệnh. Anh ở cạnh sẽ gây ảnh hưởng đấy. Lão Cao, anh xem, Chu tiên sinh cũng nói rồi, anh ở đây không tiện đâu. Về đi. Lão Cao lườm tôi một cái đầy hung ác, lại nói với Phùng Quyên, được rồi, mai anh lại đến đón em nhé. Tôi nhìn theo xe của lão Cao rời đi, đào một đồng tiền trấn trạch chôn dưới ngưỡng cửa lên, đào ra một đồng,
lại lấy một nén nhang vàng. Lúc này mới quay lại phòng khách. Lúc vào cửa, lén đặt đồng tiền lên phía trên khung cửa. Thắp nhang cắm lên bộ cửa sổ. Cũng không ở lại lâu mà trực tiếp rời khỏi phòng. Tôi trở về phòng khám, lấy bút mực và giấy trắng ra vẽ một con mèo đen. Đợi Bao Ngọc cầm đến tìm, thì đem bức vẽ mèo đen này cùng với 3 nén nhang đưa hết cho bà ấy. Treo bức tranh này vào phòng con trai bà, thắp nhang ở trước bức tranh, rồi cũng thêm chút cá thịt hoặc mấy thứ mèo thích ăn. Tôi thấy đèn phòng khách đã sáng. Bữa sáng ngày mai có cần chuẩn bị thêm không? Chuẩn bị thêm phần của một người nữa đi, là một nữ đồng chí. Đứa bé quấy khóc ban đêm, cần chú ý quan sát một chút. Vẫn còn đang bú sữa, đừng nấu món gì quá nóng cho cô ấy. Đợi Bao Ngọc cầm rời đi, tôi liền ra sân tập luyện. Diệu tỷ dạy tôi là nội gia quyền, không nói là thuộc môn phái hay truyền thừa nào, chỉ nói là dùng để dưỡng sinh. Theo từng chiêu thức tung ra, gân cốt được kéo giãn, tốc độ ngày càng nhanh hơn. Đây là bài tập bắt buộc mỗi ngày của tôi. Từ khi theo Diệu tỷ chưa bao giờ bỏ lỡ buổi nào. Một ngày nọ, đang ngủ đến nửa đêm, đột nhiên tôi nghe thấy một tràng âm thanh thoát ẩn thoát hiện. Tiếng kêu kiềm chế và dồn nén, trong đau khổ mang theo sự hoan lạc. Tôi mở mắt ra. Đầu tiên là xem thời gian, đúng 12 giờ đêm, đây là lúc dương khí rút đi, âm khí thịnh nhất trong ngày. Tôi chở mình xuống giường, rời phòng ngủ đi đến trước cửa sổ phòng khách, nhìn vào trong qua khe hở của tấm rèm cửa. Trong bóng tối, một thân hình trắng nõn đang ở trên giường, không ngừng vặn vẹo đầy bất an. Trời lạnh thế này mà không một mảnh vải che thân, cũng chẳng đắp chăn. Trên bề mặt da lại ửng lên một lớp đỏ rực nóng hổi, đầy những hạt mồ hôi li ti. Dưới mí mắt, có thể thấy quỹ đạo nhãn cầu đang chuyển động nhanh chóng. Rõ ràng là đã bị mộng mị ám vào rồi. Tôi khẽ gõ vào khung cửa sổ. Đầu nén nhang bên trong bộ cửa sổ khẽ lóe lên, rồi tắt lịm. Gần như cùng lúc đó, đồng tiền lớn trên khung cửa lật nhào rơi xuống, đập lên ngưỡng cửa, phát ra một tiếng động trầm đục. Đứa bé trên giường bắt đầu khóc hoa. Cơ thể đang vặn vẹo bỗng nhiên dừng lại. Phùng Quyên vốn đang giãy giụa không tỉnh lại được, đột nhiên mở bừng mắt, trở mình ngồi dậy, ôm đứa bé lên định cho bú. Tôi gõ cửa sổ, đừng cho nó bú, càng cho bú nó sẽ càng quấy khóc dữ dội hơn đấy. Phùng Quyên giật nảy mình, ôm chặt đứa bé, vừa lấy tấm chăn che thân lại, kinh hãi nhìn về phía cửa sổ. Đừng sợ, tôi là Chu Thành đây, chị Phùng. Chị thắp nén nhang ở cửa sổ lên lần nữa đi. Ôm đứa bé đến trước làn hương khẽ đung đưa một lát, đợi nó ngủ thiếp đi lần nữa. Chị sang phòng khám bên này, tôi có chuyện muốn nói với chị. Nói xong, tôi cũng không nán lại ngoài cửa sổ nữa, trở về phòng khám, lấy 2 đạo bùa đặt lên bàn, lại pha một ấm trà. Khoảng nửa tiếng sau, Phùng Quyên đi sang, rõ ràng đã thu xếp qua loa, mặt sạch tóc gọn, chỉ là đôi chân mày, khóe mắt vẫn còn vương lại một nét xuân tình. Cúi đầu không dám nhìn. Chu tiên sinh đã tìm ra nguyên nhân chưa à? Uống chút nước trấn tĩnh lại đã, rồi chúng ta nói tiếp. Giấc mơ như thế chị đã mơ bao lâu rồi? Sắp được nửa năm rồi. Chồng tôi vừa qua đời được 1 tháng, thì bắt đầu mơ thấy đứt quãng. Lúc đầu còn cách 3 năm ngày mới mơ một lần. 1 tháng gần đây thì ngày càng dày đặc, cơ bản là tối nào cũng mơ thấy. Trong mơ ngoài chồng chị ra, vẫn còn những người khác phải không? Lúc bắt đầu là chồng tôi, sau đó thì có thêm những người khác. Nói đoạn, vành tai chị đỏ bừng, dường như không thể nói tiếp được nữa. Chị nghe tôi nói, nếu tôi nói không đúng, chị cứ ngắt lời tôi là được. Người thêm vào đó chính là lão Cao đã đưa chị đến. Lúc đầu khi hắn xuất hiện, chỉ đứng bên cạnh nhìn 2 người làm chuyện đó, sau đó thì tham gia vào luôn, biến thành 3 người cùng lúc. Chị đã dùng cách của tôi. Sau khi đứa bé đã ngủ yên, giấc mơ này của chị sẽ trở nên cực kỳ hoàn chỉnh. Thậm chí đến khi tỉnh dậy, chị sẽ phát hiện cơ thể cũng có những phản ứng sau khi hưng phấn tột độ. Mặt Phùng Quyên đỏ bừng như muốn rỉ ra sắc đỏ, 2 chân bồn chồn xoắn vào nhau. Quan sát phản ứng của chị ấy, tôi nói tiếp. Còn trước khi có cách của tôi, lần nào chị cũng bị tiếng khóc của đứa bé làm cho giật mình tỉnh giấc. Khi tỉnh lại thì thấy mình không mặc quần áo, khắp người đẫm mồ hôi, hơn nữa còn đau thắt lưng, sức lực kiệt quệ, tay chân bủn rủn. Để dỗ dành đứa bé, chị sẽ cho nó bú ngay lập tức. Đúng rồi, anh Đào là bị tôi làm thức giấc sao không? Nó không phải vì bị chị làm thức giấc mà quấy khóc, mà là vì để bảo vệ chị nên mới quấy khóc. Mẹ con liền tâm, nó cảm ứng được điều bất ổn ở chị, thông qua việc quấy khóc để kéo chị ra khỏi mộng mị, bảo vệ tâm trí chị không bị lún sâu hoàn toàn, bị dục vọng chi phối toàn bộ. Bắt hỏa khí khô khốc trong cơ thể chị sẽ theo sự truyền hết sang cho nó. Nó còn nhỏ tuổi, không thể hóa giải được, thế nên mới dẫn đến tinh thần uể oải, chán ăn bỏ bú đấy. Hóa ra nó khóc là để bảo vệ em. Em chỉ là gặp ác mộng thôi mà. Đó là xuân mộng, ngày nghĩ đêm mơ. Chị có thể nhớ nhung người chồng đã khuất, nhưng chị có từng muốn xảy ra chuyện gì với lão Cao không? Dĩ nhiên là không rồi.